Hôm nay mưa to quá nhỉ? Biết sao không? Tại em nhớ anh đấy. Thế trời nắng là không nhớ anh à? Tại em nhớ anh nên trời mình nắng đấy. Em thì cái gì cũng nói được. Ngốc này, anh cố tình hỏi vậy để em bảo em nhớ anh đấy.